Rồi, bây giờ xem hành trình của máy cắt Kubota DC75 với quạt 102 Pro mới, chuẩn bị xuống phà chuyển đồng luôn nha các bạn. Bây giờ là lên Rồi dốc tuột nè, dốc rồi. cái dốc này cũng khá là cao nha các bạn ơi. Mùa này nước ở trên đồng quá nhiều rồi. Ở ruộng ở đây bà con mình trồng chủ yếu là OE18 nhiều nha các bạn. Giá thì hiện tại được 6.000 một ký nha. Giờ là anh em mình xuống đồng tranh thủ qua bên kia cắt. Thì những cái đồng ở đây á, bà con mình thu hoạch lúa chỉ có được từ 6 bao cho đến 10 bao trên một công nha. Ai làm trúng cho lắm thì chỉ được 10 bao thôi các bạn. Mùa này nói chung là ai cũng thất hết á. Đặc biệt á, thì đất ruộng ở đây toàn là đất phân không à các bạn ơi. Nói chung là chạy cũng rất là khó ăn mà các bạn. Chút nữa mình quay cho mấy bạn xem về con 75 này nó chạy nè. Cái đây con quợt còn khá là mạnh nha các bạn ơi. Phải nói là cực kỳ mạnh luôn, chạy rất là êm. Chút nữa qua cái ruộng bên trong đó cắt bển đó các bạn. Giờ là con quợt này nó chạy nè, quợt này mạnh như lắm mạnh nha các bạn. Đó các bạn thấy không, ghê chưa. Ấy mà tao nó lăn á ấy ai cầm anh cá đó. Ấy là bon lại ngay bên đây nè. Nó cây sum bên. Hả? Hai khuôn nữa. Cắt hai đứa lên chảnh cắt cho quần rồi chạy xuống đây cắt cho thằng ở dưới này luôn nha. Ui. Chạy cho thằng Lâm. Còn nếu mà ông Nhung có hỏi thì nói máy này của ông Thắng thì chạy bình thường. Quá hay. Khó đi với rồi.
Rồi anh em mình đi rồi các bạn ơi, mình tạm thời kết thúc video này tại đây nha các bạn.